Xin chào các bạn. Để có những cây hoa phong lan luôn có được nhiều nụ hoa, hoa luôn nở nhiều, chúng ta hãy chăm sóc cho cây phát triển được những chiếc rễ khỏe mạnh. Hôm nay tôi chia sẻ cách hồi sinh hoa lan. Và cũng cách làm này, nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn luôn phát triển. Bằng một loại phân bón mới này, những cây hoa lan nhỏ sẽ được hồi sinh. Nó giúp cho cây xanh, khỏe mạnh hơn. Cũng loại phân bón này giúp cho hoa giữ trên cành được lâu hơn. Và những cây hoa lan của chúng ta sẽ nở rộ quanh năm. Khi các bạn có những cây hoa lan với những chiếc lá đã bị thối như thế này, chúng ta đừng vội bỏ đi. Và với cách làm đơn giản và rất dễ này, các bạn sẽ hồi sinh được cây rất nhanh. Những chiếc lá này có rất nhiều nấm và vi khuẩn ở đây. Và luôn có những cách làm mình đã có chia sẻ trên kênh. Các bạn có thể xem và hãy lựa chọn những cách làm nào đơn giản và dễ nhất. Không vì những chiếc lá đã bị vàng hoặc đã bị thối gì mà chúng ta lại bỏ những chậu hoa lan như thế này thì thật là uổng phí. Các bạn hãy kiểm tra thật kỹ. Chất trồng rất ẩm ướt là một trong những nguyên nhân làm cho rễ đã bị hư. Và đây là chất trồng chỉ phù hợp trong môi trường công nghiệp. Nó giữ ẩm rất nhiều. Các bạn hãy bỏ hết những chất trồng này ra khỏi cây. Nếu những cây hoa lan mua về, các bạn cũng có thể sử dụng cách làm này để thay chậu cho cây. Và cần phải kiểm tra thật kỹ những chiếc rễ này. Hãy cắt bỏ tất cả những rễ hư và những rễ khô. Chất trồng rất ẩm ướt nên nó làm cho những chiếc rễ đã bị mục nát rất nhanh chóng. Các bạn cần kiểm tra thật kỹ. Và có nhiều bạn hỏi mình làm thế nào để phát hiện ra rễ hư và rễ không bị hư. Với những rễ không bị hư thì các bạn thấy nó vẫn còn căng và khỏe mạnh. Và phần cắt này nó vẫn còn rất tươi. Nếu như những rễ bị hư thì khi các bạn cắt ngang thì những phần cắt này nó sẽ bị thối và bị hư như thế này. Sau đó các bạn cần phải rửa cho thật sạch. Không riêng về phần gốc hoa lan, với những chiếc lá, khi các bạn thực hiện hồi sinh thì chúng ta đều phải làm cho sạch. Nếu không thì cây sẽ khó phục hồi. Nếu không thì cây sẽ khó phục hồi.
Sau đó các bạn sử dụng khăn sạch và chúng ta lau khô lại. Cách làm này tuy đơn giản nhưng nó sẽ giúp cho những cây hoa lan đã bị thối thì cây sẽ được phục hồi. Và chúng ta chỉ có thể phục hồi khi những chiếc rễ này vẫn còn tươi và nó còn xanh, khỏe mạnh như thế này. Còn những rễ đã bị thối thì các bạn sẽ không thể nào hồi sinh được. Sau đó các bạn sử dụng vỏ của một quả chuối. Nó có chứa rất nhiều dưỡng chất, giúp cho những cây hoa lan của chúng ta được phát triển và hồi sinh rất nhanh. Và sau đó các bạn chỉ cắt nhỏ ra. Cho vào 500 ml nước đun sôi. Và các bạn hãy chờ cho nước này nguội, để những dưỡng chất có trong vỏ chuối sẽ được hòa tan vào nước. Các bạn sử dụng thêm bột quế. Khi chăm sóc những cây hoa lan, chúng ta nên sử dụng bột quế. Nó có tính kháng khuẩn tự nhiên và đây là một dưỡng chất hữu cơ rất tốt. Hãy dùng một thìa. Cho vào 500 ml nước đun sôi. Các bạn đậy lại và chờ cho nước này nguội. Sau khi nước quế đã nguội, và đây là một trong những dưỡng chất hữu cơ giúp cho hoa lan được hồi sinh phát triển rất nhanh. Các bạn hãy lọc vỏ cặn. Sau đó chúng ta sẽ cho nước chuối vào chung. Nó trở thành một dinh dưỡng hữu cơ rất tuyệt vời để hồi sinh và phát triển hoa lan. Sau đó các bạn sẽ đặt tất cả những chiếc rễ vào đây. Và chúng ta hãy cho nước này vào. Các bạn sẽ ngâm như thế này trong 20 phút. Nó sẽ giúp cho phần gốc này được hồi sinh. Khi chúng ta thực hiện trồng lại thì nó sẽ không bị nhiễm khuẩn, nấm và giúp cho cây nhỏ được phát triển rất nhanh. Sau đó các bạn sử dụng phần nước còn lại này để chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Và chúng ta hãy lau cho những chiếc lá này. Các bạn nên thực hiện việc làm này mỗi tháng 2 lần, hoặc chúng ta có thể thực hiện mỗi tuần 1 lần đều được. Nó sẽ giúp cho những chiếc lá hoa lan luôn được xanh, luôn được khỏe mạnh. Và những cây hoa lan rất yếu nó sẽ được hồi sinh, phát triển được tốt hơn.
Khi các bạn thực hiện cách làm này thì những chiếc lá luôn được sạch. Các lỗ khí khổng sẽ được mở ra để tiếp nhận dinh dưỡng và carbon dioxide có trong không khí rất tốt. Chúng ta nên ưu tiên dùng những loại phân bón hữu cơ. Cây sẽ phát triển bền vững theo thời gian và từ đó cũng sẽ giúp cho những cành hoa dài phát triển được nhiều hơn. Rễ sẽ được phát triển tốt hơn với loại dinh dưỡng này. Là một trong những cách rất tuyệt vời cho những cây hoa lan phát triển nhanh. Các bạn hãy tưới nó vào gốc của cây. Bộ rễ sẽ luôn được bảo vệ. Hoa lan được chăm sóc theo cách này, nó sẽ xanh, phát triển rất tốt. Hoặc các bạn có thể cho nó vào bình phun để thực hiện tưới phun sương cho cây. Và chúng ta nên thực hiện việc làm này vào buổi sáng. Nó sẽ giúp loại bỏ nấm, côn trùng hoặc những vết cắn phá của côn trùng sẽ được lành lại. Cây sẽ không bị nhiễm khuẩn, phát triển được tốt hơn. Khi các bạn sử dụng cách làm này, đến chiều lá sẽ khô lại và những cây hoa lan sẽ được phát triển rất nhanh. Và nó giúp cho những cây hoa lan của chúng ta có được những chiếc rễ rất khỏe mạnh. Khi các bạn sử dụng cách làm này, cây sẽ điều hòa, sinh trưởng rất tốt. Những chiếc lá mới phát triển xanh hơn. Một giải pháp rất tuyệt vời cho những cây hoa lan phát triển và có được nhiều hoa. Và nó cũng giúp cho những cành hoa rất dài. Sau đó các bạn lấy gốc hoa lan ra. Và đến lúc này, tất cả những dinh dưỡng đã được hấp thụ qua rễ. Nó sẽ giúp cho gốc cây này được hồi sinh rất nhanh. Các bạn sử dụng bột quế và hãy bôi vào những phần này của rễ. Cách làm này để giúp cho gốc cây được kháng khuẩn khử trùng và những phần này sẽ không bị nhiễm khuẩn. Các bạn sẽ trồng lại bằng vỏ thông. Cho rêu vào để giữ ẩm. Các bạn không tưới nước cho cây trong 4 ngày. Sau 4 ngày, các bạn tưới nước vào để giữ ẩm cho chất trồng và rễ. Và để như thế này trong 10 phút. Sau 10 phút các bạn lấy ra. Và trong những ngày bình thường chúng ta chỉ tưới như thế này.
để giữ ẩm cho chất trồng và rễ. Các bạn không tưới quá nhiều nước, đặt cây ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Chỉ tưới khi chất trồng khô. Sau đó dùng những nắp nhựa này đậy lại để giữ ẩm và ngăn côn trùng. Và đây là kết quả sau 40 ngày tiếp theo. Cây hoa lan của chúng ta nó đã được hồi sinh. Nếu các bạn sử dụng cách làm này, độ ẩm luôn được duy trì rất tốt và nó đã làm cho những chiếc rễ phát triển nhanh hơn. Một trong những phương pháp đơn giản nhất. Các bạn có thể sử dụng cách làm này cho hoa lan được hồi sinh. Một giải pháp tuyệt vời. Khi chúng ta sử dụng cách làm này, rễ sẽ được phát triển rất tốt và rất khỏe mạnh. Và với những cây hoa lan này, nếu các bạn muốn cho cây được lớn nhanh hơn, thì chúng ta hãy để ở những nơi có nhiệt độ ấm áp và thường xuyên giữ ẩm, không tưới quá nhiều nước. Đến giai đoạn này, mình chia sẻ thêm cách chăm sóc để giúp cho cây hoa lan này nó sẽ được lớn và phát triển được nhanh hơn. Một giải pháp tuyệt vời cho những cây hoa lan đã bị thối được hồi sinh. Các bạn chỉ cần sử dụng bột baking soda. Nó rất là tuyệt vời để giúp cho những cây hoa lan của chúng ta không bị nấm. Và chỉ dùng một thìa nhỏ như thế này. Cho vào 1 lít nước. Và đây là chất rất dễ hòa tan vào nước. Sau đó các bạn hãy cho nó vào bình phun. Và chúng ta hãy phun trực tiếp lên cây hoa lan như thế này. Các bạn có thể áp dụng cách làm này 14 ngày một lần. Nó giúp cho cây hoa lan của chúng ta được phát triển rất nhanh và rất dễ. Sau đó hãy đậy những chiếc rễ này lại. Các bạn hãy tưới ngay vào gốc của cây. Và nó cũng giúp cho chất trồng được kháng khuẩn rất tốt và rất hiệu quả. Chúng ta sẽ đặt cây hoa lan vào vị trí cũ. Và đây là kết quả sau 3 tháng tiếp theo. Cây hoa lan của chúng ta đã được phát triển lên. Khi các bạn sử dụng một trong những cách làm này, thì hoa lan sẽ được phát triển từ gốc cây rất nhanh và dễ. Với những phương pháp khác nhau, chúng ta cần phải có sự kiên nhẫn. Khi hoa lan đã được phát triển tốt như thế này, các bạn sẽ không cần phải đậy lại, mà hãy cho cây ra ánh sáng để cây phát triển nhanh hơn khi ở môi trường bên ngoài. Một trong những cách rất tuyệt vời. Khi các bạn sử dụng bột quế thì cây hoa lan của chúng ta nó sẽ không bị nấm, không bị nhiễm khuẩn. Những vitamin có từ vỏ chuối sẽ giúp cho cây phát triển được nhanh hơn. Và baking soda cũng là loại bột rất tuyệt vời để giúp cho chất trồng không bị nhiễm khuẩn. Và điều này sẽ thúc đẩy giúp cho những cây hoa lan nó chỉ còn lại phần gốc được hồi sinh nhanh và dễ dàng hơn. Các bạn có thể xem thêm từ những cách mà mình đã có chia sẻ trên kênh. Và luôn có những phụ đề để các bạn lựa chọn. Hãy cho thêm một ít rêu vào đây. Nó sẽ giúp cho rễ được giữ ẩm tốt hơn. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.